không nổi bật với lượng người theo dõi khủng trên mạng xã hội. Ở Hà Nam Hương là sự bình dị và đáng yêu được truyền tải trong từng nét, có khả năng chói tin dễ dàng hơn những gì bạn nghĩ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dạo quanh tài khoản Instagram Enpixu chỉ với 5.000 người ấn theo dõi, bạn sẽ phần nào hình dung sơ bộ về cuộc sống, sở thích cũng như khắc họa chân dung của cô nàng du học sinh Hà Nam Hương. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điểm thu hút trong ngôi nhà của Enpixu có lẽ đến từ những bức minh họa một mặt được vẽ bằng tay nhằm miêu tả lại cuộc sống thường nhật, những điều thú vị diễn ra xung quanh, những ngày bình lặng trên đất Nhật dưới góc nhìn hồn nhiên của Nam Hương. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trên thực tế, Nam Hương không phải là cái tên hiếm hoi trong thế giới vẽ tranh minh họa. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vậy điều gì khiến tài khoản của cô nàng sẽ trở thành điểm đến của những fan yêu phong cách kể chuyện bằng ảnh minh họa? Câu trả lời có lẽ không đến từ việc so sánh để làm nên sự khác biệt giữa người này, người kia. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điều khiến Enpixu sẽ đón tin người xem lại đến từ dễ chịu và chân thành thông qua cách kể chuyện về cuộc sống du học sinh tại Nhật bằng những bức vẽ tay của mình. Tuy nhiên, để tìm hiểu sâu hơn về cô nàng này, H2T cũng đã alo sang tận Nhật cho Nam Hương để làm nhanh một buổi đối thoại. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vậy thì, chúng ta hãy cùng vào tay am của Nam Hương xem có gì nào. Rất tò mò muốn biết điều gì đã đưa Nam Hương đến với thế giới của màu sắc và bút chì. Thật ra, mình nghĩ, khi còn nhỏ, đứa trẻ nào cũng vẽ, cũng hát, cũng nhảy múa, những hoạt động giải trí và sáng tạo. Ở ngôi nhà cũ, mình nhớ mình và đứa em hay thích vẽ đầy lên bức tường sơn trắng trong nhà. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tụi mình vẽ công chúa, vẽ cầu vồng, vẽ bất cứ thứ gì chúng tớ tưởng tượng được. Lúc nhỏ, ai cũng như thế mà phải không? Nhưng càng lớn thì càng nhiều người ngưng vẽ, ngưng múa, vì không có thời gian. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đó là điều mà mình nghe được từ nhiều người. Riêng mình, thay vì ngừng lại, mình lại tiếp tục vẽ, mình vẽ mỗi ngày. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mình vẽ lên hết trang giấy này đến cuốn sổ khác, vì vẽ khiến mình thỏa mãn, trải hết suy nghĩ của mình ra. Và đến tận bây giờ, vẽ đã trở thành một phần định nghĩa về mình. Mọi người xung quanh không thể nói về tớ mà không nhắc đến việc vẽ. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thật lòng thì phong cách của Hương khiến người khác liên tưởng đến họa sĩ vẽ tranh minh họa Tamiko lắm đấy. Hương nghĩ như thế nào? Mình cũng thường nghe câu này lắm đó. Nhắc đến minh họa thì chắc chắn chị Tamiko là một cái tên lớn, tranh chị ấy xuất hiện nhiều nên dễ liên tưởng. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Quả tình, mình cũng hay nhận được từ bạn bè nên mình có chột dạ và nhiều lần so sánh xem ở tranh mình có điểm gì khiến mọi người liên tưởng đến tranh chị Tamiko. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nói thật là mình không dám khẳng định tranh mình vẽ có nét cá tính riêng. Nhưng nếu đặt tranh mình cạnh tranh chị Tamiko, mình không thấy nhiều nét tương đồng. Chẳng hạn như nét vẽ, bố cục tranh, cách sử dụng màu sắc, chất liệu được sử dụng. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mình cũng từng giả thiết là do bạn bè không phải là những người hay quan tâm nhiều đến các họa sĩ minh họa, mọi người chỉ biết đến những tên tuổi lớn như chị Tamiko. Thế nên, việc thấy quanh mình cũng có một đứa vẽ minh họa thì liên tưởng đến tranh chị ấy là điều dễ hiểu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng theo mình, phong cách là cái có sẵn trong mỗi người, qua luyện tập miệt mài thì ngày càng được biểu lộ ra rõ ràng tạo thành nét riêng.
Với mình, tranh vẽ là nơi thể hiện thế giới tưởng tượng của mỗi người. Như mình có nói, mình vẽ những gì mình có thể tưởng tượng được. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Và mỗi người với mỗi thế giới quan riêng, những trải nghiệm riêng sẽ có một thế giới tưởng tượng của riêng mình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mình tin khi càng luyện tập, càng vẽ thì chất riêng về thế giới tưởng tượng của mỗi người dần bộc lộ ra cho người khác thấy. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vậy nếu bỗng chợt cảm hứng tưởng tượng của Hương đột nhiên mất sạch thì sao? Cảm hứng tưởng tượng luôn đến từ cuộc sống thường ngày của tớ đó. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mọi người có biết thể loại slide, OF, Live, lát cắt cuộc sống thường xuất hiện trong manga không? Tranh của mình cũng tương tự vậy đó. Thế giới tưởng tượng của mình chính là câu chuyện thường ngay trong cuộc sống, như chuyện bị mất dù, chuyện được ăn những món ăn ngon, đến những quán cà phê xinh xỉu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mình cũng có những nguồn cảm hứng khác đến từ âm nhạc hoặc từ những cuốn sách, nên chắc sẽ ít khi nào rơi vô trạng thái mất sạch lắm. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel ha ha. Nhưng nếu lỡ mình bị rơi vô chế độ ác, gọi là mất hứng, mình sẽ đi ra ngoài ngắm trời, ngắm đất, ngắm cây cỏ hoặc xem phim. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng có lúc mình sẽ rất nghiêm khắc với bản thân khi tự đặt ra thử thách vẽ 30 ngày, kèm yêu cầu cụ thể và thực hiện thử thách đó với thái độ nghiêm túc nhất có thể. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vậy là mình sẽ không bị áp block quá lâu nữa rồi. Riêng tư một chút nhé, Hương là một du học sinh ở Nhật. Vậy theo cậu, điều khó khăn nhất phải trải qua trong thời gian làm du học sinh là gì? Mình chỉ là du học sinh trao đổi thôi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mình qua Nhật học trong một kỳ, tức 4 tháng. Mình thích được trải nghiệm cuộc sống ngoài Việt Nam, muốn đi xem ở các nước khác mọi người có cuộc sống thế nào, suy nghĩ thế nào. Đó là lý do khiến mình thúc đẩy mình sang đây. Nếu nói đến điều khó khăn nhất của du học sinh thì theo mình đó luôn luôn là tiền bạc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khó khăn tiếp theo là ngôn ngữ. Bản thân mình chưa giỏi tiếng Nhật, hơn đầu tháng 12 năm 2018, nên gặp những điều phức tạp như thủ tục hành chính chẳng hạn là hoàn toàn không hiểu. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. May mắn là mình nhận được nhiều sự giúp đỡ từ các bạn du học sinh và giáo viên ở đây, nên đến giờ chưa có rắc rối nào quá khó khăn với mình. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nước Nhật ảnh hưởng đến thế giới tưởng tượng của Hương như thế nào? Ngay từ khi còn ở Việt Nam, mình đã luôn bị thu hút bởi vẻ đẹp của Nhật Bản, cả những điều tốt lẫn chưa tốt. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản thân mình rất muốn đến tận đây để chứng thực mọi điều mình đã nghe được và biết được như thế nào. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Việc chuyển đến một nơi mới, tiếp xúc trải nghiệm mới khiến cảm xúc của mình nhiều hơn và rất muốn kể lại cho mọi người nghe bằng những bức vẽ của mình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thành thật thì ở đây có nhiều thứ xinh xắn lắm nên lúc nào cảm hứng vẽ của mình cũng ào ạt hết. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếc là mình lại không đủ thời gian. Nam Hương có nghĩ sẽ ra mắt một cuốn sách tổng hợp các tranh vẽ của mình không? Như chị Tamiko hay Đặng Huỳnh Mai Anh? Chắc chắn rồi, nghe tự tin quá ha. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thực sự, mình muốn học để trở thành người vẽ minh họa. Hiện tại, mình đang theo học ngành ngôn ngữ Nhật nhưng mình vẫn có kế hoạch học họa sĩ.
Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mình biết việc bây giờ mới bắt đầu theo đuổi nghề vẽ minh họa là chậm so với người khác nhiều lắm. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng mình có quan điểm rằng thà chậm còn hơn không bắt đầu. Mình thực sự ấp ủ việc trở thành một người kể chính câu chuyện của mình cho mọi người nghe thông qua tranh minh họa của mình. Ngoài ra, Nam Hương cũng bật mí về một dự án mình tham gia mang tên The Voice and The Toa. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết, đây là cuốn sách tranh do một họa sĩ Việt Nam hợp tác cùng một tác giả người Pháp, Sal Henriet thực hiện. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Câu chuyện trong cuốn sách kể về giấc mơ, tình bạn và những vẻ đẹp của thế giới xung quanh dưới góc nhìn của một cậu bé. Hiện tại, cuốn sách đã được hoàn thành và trong giai đoạn gây quỹ để được xuất bản dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nam Hương tham gia với tư cách một trong những người ủng hộ để đưa viral dự án này đến với mọi người. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đó, Nam Hương không tham gia vào quá trình vẽ mà chỉ tham gia vào cuộc thi phát động nhằm gây quỹ xuất bản cho cuốn sách bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô nàng hy vọng với sự góp sức nhỏ của mình cũng như cộng đồng người yêu tranh minh họa sẽ phần nào thúc đẩy tiến trình gây quỹ cho The Voice and The Toa.